Bible in 1 Corinthians. Ở sách của Con thứ nhất nó nói vậy. And in verse Sách thứ nhất 2, and though I have the gift of prophecy, 13 verse 13. Con thứ nhất đoạn 13 câu 1. And though I have the gift of prophecy, Dù chúng ta có cái ẩn mà tôi có cái ơn về tiên tri, and understand all mysteries, thậm chí là hiểu những chuyện màu nhiệm, and all knowledge, và có các thứ trí thức, and though I have all faith, dù tôi có đức tin rất lớn, so that I could remove mountains, thậm chí có thể là dời núi, and have not charity, nhưng mà nếu không có lòng thương I'm nothing. thì tôi không ra chi. What we need is love. Cho nên chúng ta cần có lòng yêu thương. There's two types of love. Nhưng mà tình thương có hai loại. There's agape love. Gọi là agape, tình thương. The agape love Tại vì tình thương agape is the love that God has for us. như là một loại tình thương mà Chúa ban cho mình. Then there's filial love. Còn loại tình thương gọi là tình thương philo. Filial love is like a husband and his wife, they love each other. Thì cái chữ philo trong tiếng Hy Lạp thì là nói về tình thương giữa vợ chồng. Filial love has a beginning, Đó là một loại tình thương bắt đầu thôi. and it has an end. Có sự bắt đầu cũng có sự chia tay. The love of a mother, Như là giữa mẹ con nè. the love of a mother for a child, Người mẹ thương con, it's filial love. gọi là tình thương của philo. A mother will do anything and all things possible to help. Mẹ thì muốn làm mọi việc để cho con mình, vì thương con mình, to help their baby. giúp cho đứa bé. A husband will protect his wife, Còn chồng thương vợ, muốn bảo vệ vợ. because this is filial love. Đó gọi là tình thương philo. It has to begin and it has an end. Loại tình thương này có sự bắt đầu cũng có sự chấm dứt. But God loved the world so much Nhưng mà loại tình thương thuộc về Chúa thì là Chúa thương thế gian, that He gave His only begotten Son thậm chí thì ban con được sanh cho thế gian này to show you His love. để mà tỏ ra tình thương của Chúa. God's love Đối với chúng ta, has no beginning, tình thương Chúa Trời Has no không có sự bắt đầu cũng không có sự chấm dứt. God's love exists forever and ever. Tại vì tình thương của Chúa tồn tại mãi In other mãi. words, God loves you so much Nghĩa là Chúa thương chúng ta that rất love nhiều, becomes eternal. và cái tình thương đó thành ra một sự vĩnh cửu, vĩnh viễn. Eternal means it has no beginning, it has no end. Tại vì mình nói là vĩnh viễn, vĩnh cửu có nghĩa là không And that's có what bắt we đầu, are. không có chấm dứt. Đó là chúng ta như vậy. We are Chúng ta là a part of God. một phần tử trong Chúa. And because we're a part of God, Thì chúng ta là một This- phần tử this Chúa Trời. Đây has a beginning. vật chất, nó có cái bắt đầu. This has an end. Thân thể như vậy nó sẽ có giờ và chấm dứt. But God loved you so much, Nhưng mà Chúa rất thương chúng He ta. gave you part of Himself to live right here. Chúa cho chúng ta có một cái sự phần trong Chúa. God in us, Thì Chúa ở trong mình. God with us, Chúa ở với mình. God blessing us. Chúa cũng ban phước cho mình. It has no beginning, it will not have an end. Loại tình thương không It's có eternal, bắt đầu, it's always không có there. chấm dứt, vĩnh viễn. And Và because it's always ở there, đây, I can ask God, cho nên chúng ta có thể hỏi and He's going to give me, Chúa sẽ trả lời He's going to cho bless me.
ban phước cho. The blessings are for you. Cái một sự ban cho từ All Chúa, the blessings were written in ban the phước của Bible. Chúa từ Kinh Thánh. They're not, it's not a promise that I make, Không phải vì mình có vấn đề, because he can make a promise, I can make a không phải promise. là một cái sự And I hứa wanna hẹn break của it. ai. Tại vì con người mình hứa thì có thể là thất hứa, có thể là đổ bể. But God cannot break his promises. Nhưng mà sự hứa hẹn của Chúa là không đổ bể, không có nó là nuốt lời. So in the beginning, God, Cho nên từ lúc ban đầu là Chúa Trời being eternal, đã là vĩnh cửu, we were with him. mà chúng ta đã ở trong Ngài. We were spirits. Về phần thuộc linh mà nói, And because we were like him, a chúng spirit, ta là một phần tử thuộc linh. he decided Chúa to vậy. bring each one of you Cho nên Chúa muốn ban cho chúng ta On the- đem lại on the day that he selected. từ cái ngày Chúa đã chọn mình. I don't know if you're farmers, Không biết trong nhóm chúng ta có ai là if nông you've dân ever không? planted Tại vì rice, mình sẽ gieo giống trước. but they do this with plants. They get a seed Tại vì nếu mà muốn trồng thì phải có giống, and they throw the seed out, thì phải gieo nó ra. and that seed is planted. Thì cái giống được trồng, It's planted, and then the top of the seed there's dirt, thế thì ở trên những hạt giống là có đất, and then the water has to water the seed so thế it thì cần grows. có nước để tưới nó. And that's what God did to you. Chúa cũng làm như vậy với mình. God in the beginning Chúa từ lúc ban đầu planted you đã gây dựng mình, trồng in mình, his thinking. cho nên trong cái tư tưởng của Chúa Then you materialized. cho cái đời All the years passed. tất cả đều được Chúa祝phước. He's 60 years old. Tôi hơn 60 rồi, So God knew that when he was born, nhưng mà Chúa hiểu that biết seed tôi, was there. từ chưa đẻ ra, từ And he ngày came forth sinh ra, On phải the day that ra đời kiểu God nào wanted him to come forth. Chúa đã có một cái kế hoạch muốn mình xuất hiện ở đời này sống thể nào. So if you're 50, 60, Cho nên ai chỉ có 50 hay là 40, God thought it, he said Chúa it. đã suy nghĩ như vậy và Chúa đã phán ra như vậy. A thought is a word expressed. Tư tưởng là tức là lời nói, là cái sự phát biểu của tư tưởng. So then he put us where he wanted us. He Cho nên put us Chúa đã là định như vậy thì In Chúa Canada. cho xuất hiện như vậy, cho người này phải sống ở Canada, He put us in District 1. và Chúa cũng cho có người He trong put quận us 1, in District 5 and 6. cũng có người ở quận 5, And then he put 6, us outside of those districts. cũng cho người ở ngoại thành. But he knew exactly when we were to come. Cho nên Chúa biết rất rõ người nào phải sống It's thế nào. it's the love that he had for each and every one of us. Chúa như trồng cây ấy, biết mình là ai trồng ở đâu. Those are his Chúa thương mình promises. như người trồng trọt, một nông dân And his promises are thì biết mình đang muốn trồng gì, nó có cái gì, that whatever we want, và cần cái gì. all we have to do is ask. Cho nên mình chỉ cần mở miệng xin là được. It doesn't matter if they're little or they're big. Bất luận là chuyện lớn chuyện nhỏ, cứ xin là được. You have to learn to ask Cho nên God. mình phải học như là xin với mẹ. And if you have a lot of love in you, Cho nên thì được nhiều yêu thương ở trong, God will bring forth Chúa sẽ mang nó ra whatever you need. cho chúng ta cần. For example, Như là I need a new job. tôi cần một việc làm mới, I'm gonna say, God, mình phải nói là I need a new job. Chúa trời, con cần một việc làm mới. And if it comes out of your mouth,
Cho nên nếu mà nó phát từ miệng, faith đó là cái đức tin được thể hiện, goes out and makes a job for you. thế thì sự thật xảy ra là có một công việc mới cho ta. I need a new home. Ví dụ mình cần một nhà mới, You say it, thì phải thưa với Chúa, nói ra miệng, and it comes into existence. thì nó mới thành ra một thực tại. For example, this home, Như là mình cần có nhà này nè, it's a blessing. đó là một sự ban phước của Chúa. So all you have to do is learn to ask God. Cho nên việc chúng ta cần làm là phải thưa với Chúa, xin rồi được. Wherever I go, I ask God for something. Khi mà tôi muốn xin Chúa điều gì, If I need a parking space, như là tôi cần một chỗ để mà I'm gonna ask God, give me a parking space. Chúa ơi, con cần một chỗ để xe. I'll go around, Thì tôi phải đi and vòng there vòng, it is. coi Chúa đã không sẵn chỗ. Because God wants to bless each and every one Đây of Chúa us. muốn ban phước từng người, mỗi người. God is simple. Tại vì Chúa rất đơn giản thôi. We serve a simple God. Mình thờ phượng, mình hầu việc một Đức Chúa Trời, một vị Chúa Trời rất là đơn sơ. If you're afraid to ask God, Mình không cần sợ Chúa. learn little things. Mình phải học từ chuyện nhỏ nhỏ. So if we ever get to a situation Có khi chúng ta lâm một cái tình trạng where we're in desperation, desperate, rất là cũng như là mình bế tắc. if we're ever in desperation, Brother Branham preached a message Thì Chúa dealing with desperate people. anh có giảng bài giảng là trong sự bế tắc, cho nhiều người trong sự bế tắc. You can't sleep, you can't Tại eat. vì khi mà mình lâm vào một trận bế Your tắc, mind is mình ăn working không real được, fast. mình ngủ không nổi, And you need something. rồi tư tưởng mình cứ tham quan. You need to hear from God. Thì mình rất cần nghe tiếng Chúa đấy. Then God comes on the scene. Thì Chúa sẽ xuất hiện trong hiện trường. And God will give you your heart's desire. Thì Chúa sẽ thỏa mãn lòng của mình. For example, Như là I prayed for a church. tôi cầu xin cho một hội thánh nào đó. We didn't get a church. Tôi muốn xin có một nhà thờ mà chưa có nhà thờ. Year one, no church. Nhóm là năm đầu chưa có nhà thờ. Year two, no church. Rồi mình cầu xin cho cái hội thánh đó, họ nhóm lại 2 năm vẫn chưa có nhà thờ. On year three, Tới năm thứ 3, we were going to buy a church. Chúa lại cho mình bắt đầu có thể mua được một nhà thờ. But you need dongs. Cho nên chúng ta phải có Dong. phải có Money. tiền. Without money, you're not going to buy a church. Tại vì không có tiền thì không có mua được gì. So we had money, Nhà thờ. Nên chúng but ta somebody cần có else tiền. took the church from us. Nhưng mà có người lại muốn cướp giật cái nhà thờ. On year 4, Tại vì tới năm thứ 4, God gave us a church. Chúa mới cho chúng tôi mua được nhà thờ. Almost like this. Nobody wanted it. Là một cái chỗ như đây này, người ta không ai thèm. So we got it. We took everything out. Thì chúng tôi dám mua cái chỗ đó, rồi chúng tôi quăng đi tất cả cái gì nó ghê gớm. And made it a church. Thì chúng tôi đã làm ra một cái nhà thờ mới, sửa lại thành một cái nhà thờ mới. Now we wanted something for people. Nên tôi muốn mà làm ra cái gì đó mà dân chúng cần. Our church can sit 700 people. Thì nhà thờ chúng tôi cần có thể chứa được khoảng 700 người. But it all depends on you, what you ask God for. Cho nên cũng là tùy anh em cần bao nhiêu, bao lớn xin với People Chúa. ask God for little things. Nhiều khi đức tin của người ta chỉ chừng đó thôi, thì xin chút xíu này thôi.
And people ask God for big things. Đấy, có người có đức tin lớn thì dám xin sự to lớn hơn. So, Brother Branham taught us one thing. Cho nên anh Ba có dạy một điều. There's no difference, little or big. Cho nên cho dù xin việc nhỏ hay là việc lớn, Your Father that is in heaven will Chúa give Cha you ta ở trên trời hiểu the cả. big things like He would give you the little things. Biết là mình cần việc nhỏ, việc lớn. So all you have to do is ask God. Cho nên chỉ mình cần là tập biết thưa với Chúa xin rồi được. If you're sick, Ví dụ mình lâm bệnh, then He said by His stripes He would heal us. như là đột quỵ, nhưng mà đừng có sợ, cứ xin là Chúa để chữa lành cho. It's His promise to heal you. Vì đó là người cha muốn trị cho khỏi bệnh cho người con. It's my responsibility Như là làm cha này mình có to believe that God will heal mình me. cũng vậy, có cái trách nhiệm phải tin tưởng cha mình. And when God heals you, Chúa cha, và khi Chúa đã chữa lành mình it's because He loves you. là tại vì Chúa yêu thương mình. So love goes beyond everything we know. Cho nên chúng ta phải vì mọi sự, dù mình tương tưởng không ra, nhưng mà cũng phải vì lòng yêu thương và cứ yêu thương nhau. What people need today Tại vì con người bây giờ cần nhất là is tình thương, love. là tình thương. We need love. Chúng I ta need to cần love có him more. tình thương, càng yêu anh này I need to love each other more. mình cần yêu nhau càng hơn. Because if I can't love, Tại vì nếu mà mình không yêu nổi then God's not in me. thì chứng minh là Chúa không có ở trong mình. No matter what I do, Cho dù mình hay cách I mấy need làm to được love hay each other. chỉ là nhưng mà điều quan trọng nhất là mình phải có lòng yêu thương để yêu mến lẫn nhau. First John says, Tại vì sách Giăng thứ nhất nói vậy. it's love. Tại vì How can you say you love me nhẽ nào mình nói mình and you haven't có seen tình me thương mà chưa and thấy, you don't love your brother? mà mình không thương anh em mình có thể thấy. So we need to show love. Nói mình thương thương Chúa Trời không thấy, mà anh em có thể thấy lại không thương. I come from Missouri. Như tôi đến từ cái tỉnh bang Missouri. Missouri, Brother Branham said. Anh Ba đã từng nhắc tới cái tỉnh bang Missouri đó. Tell me you love me. Phải nói là ta yêu người. Brother Branham said. Thì anh Ba từng nói vậy. Don't tell me. Đừng có chỉ nói bằng lời. Show me. Hãy thực hiện. Don't tell me Đừng có you chỉ have lời love. nói. Show me that you have love. Phải chứng minh, phải có hành động. It's better to show somebody the love than to tell somebody you love them. Đừng có chỉ nói bằng lời mà phải có hành động chứng minh. Love conquers all things. Tại vì tình thương có thể thắng tất cả. Brother Branham said, Thì anh Ba nói, if you want to go beyond the curtain of time, nếu mà mình muốn vượt được cái màn của thời gian, you need to have love. thì mình cần có tình yêu thương. The bride Như là has tình nương. love. Thì vợ chồng phải Your có bride. yêu nhau. God chose you. Chúa đã lựa mình làm vợ mới, muốn tỏ sự yêu thương của Chúa. So we need to love each other. Nên mình cũng phải yêu thương lẫn nhau. Amen. Not hate. Không phải chỉ người nào đó. There shouldn't be any hate. Không được có sự giận hờn ai. If you don't like me, Nếu mà mình nói pray không for thích me. ai, nếu mà mình nói ai không thương nổi, mình càng phải cầu nguyện cho người đó.
Amen. Nếu mà nói thương tôi You need phải to pray. cầu nguyện cho tôi. That's why when I hear you pray, Cho nên khi tôi nghe anh em cầu nguyện I feel that small thì tôi cảm nhận anh em chỉ có chút xíu tình thương. because you're full of life. Khi mà mình có sự sáng The trọn words you vẹn, express thì mình có thể phát biểu qua lời đó, lời love. nói có tình thương. Amen. Amen. So if you're afraid of the dark, Nếu mà mình sợ you can't sleep at night, sự tối tăm you're thì stressed out, mình ngủ không ngon, mình sẽ sợ hãi. get a little bit of love. Nhưng mà nếu mình có tình thương All of the other stuff will go away. thì tất cả những sự sợ hãi tối tăm nó sẽ lui đi, biến tan mất. So love Cho nên sự yêu thương nhau is what we have. là sự mình phải có, cần có nhất. Jesus said, you'll know if they're my disciples. Cho nên Chúa nói nếu các người muốn chứng minh là môn đồ thật sự của ta Because you're showing love. thì phải qua tình yêu thương, Amen. rồi ta thấy mình có tình yêu thương. Amen. Amen. Because I believed at one time Tại vì tôi đã từng tin tưởng như vậy, that I had to know all mysteries. tôi có thể tôi đã biết tất cả những mặt sự màu nhiệm. I believed at one time Tôi đã từng có cái tin tưởng đó, that I needed to have all the faith. tôi cần có một cái đức tin lớn. But his daddy, mọi kiểu tin tưởng tin his daddy như là người cha của anh này 72 tuổi, his daddy prayed for me. người cha của anh này đã từng cầu nguyện cho tôi. I had problems with my thinking. Tại vì khi đó tôi có một cái nan đề về tư tưởng, And his daddy prayed for me. nhưng mà cha ảnh đã cầu thay cho tôi. My body was sick, Khi đó thân thể tôi lâm bệnh and his daddy laid hands on me. và cha ảnh đã đặt tay cầu nguyện cho tôi. Now his daddy Và cha ảnh went to Brother Brown. đã đến với anh Ba. He had cancer in the throat. Đã từng có cái ung thư ở vú bằng mổ đây, And he went to Brother Brown. và đã đến với anh Ba Brother Brown, và anh Ba tiên tri. the only thing he said, Cái chuyện mà he talked about his daddy's ông ấy nói faith. vậy là căn cứ theo cái sự tin tưởng, tức là mình nói theo cái lòng tin. His daddy goes to the bathroom, Cái ba ổng thì vô trong rửa tay, and he spit out the cancer. vô trong toilet đó, cái ói ra cái ung thư luôn. Yeah. Brother Branham Và anh Ba and his daddy và cha của ảnh were friends. là bạn tốt, thân tình. Yeah. His grandpa, Còn nữa là ông nội của ông Brother Branham would preach at his grandpa's church. đã từng giảng trong nhà thờ của ông nội ảnh. That's why I brought him, so that you can meet him. Cho nên thì ảnh có chứng tốt, muốn biết gì sự tích của anh Ba có thể qua ảnh. His grandfather was the first person, one of the first persons Tại vì cha ông của anh này á, là những người tiền in bối Phoenix, Arizona, trong hội thánh Arizona, that Brother Branham preached at là his cái church. chỗ mà anh Ba đã giảng trong nhà You have thờ. many messages in your language. Cho nên thì cũng đã giảng qua phiên dịch. And in there, Brother Branham mentions Father Garcia. Thì nếu mà mình đi tra cứu mấy bài giảng anh Ba thì thấy là có nhắc đến cha ông của anh này. Yeah. Brother Cái Garcia. tên, That's his grandpa. đó là cha ông, cái tên của cha ông. Yeah. Ông nội. What's your name? His name is Alex Barunda. His grandpa
His name is Pablo Garcia. Yeah. Brother Branham calls him Brother Garcia, the Spanish church. Là cái hội thánh người Mỹ mà gốc Mễ. Brother Garcia. Thì, anh Garcia là ông nội Yeah. của anh này. Many messages Brother Garcia is mentioned by Brother Branham in the tapes. Nếu có nghe ở những bài giảng, So I wanted you to meet someone có cái tên của ông nội anh that went to Brother Branham's meeting. đã từng dự những buổi nhóm anh bà, Because it's important that we know cho nên đó là who's sitting next to us. chuyện quan trọng để mình nhận thức ai đã ngồi kế mình. It's important to know Chuyện quan trọng để biết that this brother right here, cái người anh này nè, this brother right here, người anh em này nè, the gift that God has put in them, Chúa đã từng cho ảnh có cái ơn tứ gì nè, that it helps you. ở trong anh này nè, có thể đến đây mà giúp đỡ anh em nè. Come here, brother. Đó, xin anh này Tính lên. lên. Không gì cả. Brother Branham said it like this. Đây anh Brian từng nói như vậy, Don't wait đừng có chờ đợi gì, for chừng William chờ. Branham. For William Branham. Tại vì anh Brian You come here. nói đến nữa, He said, don't wait đừng có for Oral chờ, Roberts. Oral Roberts. đừng có đợi cái ông thầy giảng hay ở bên ngũ tuần nào. You have Over. pastors Tại vì mình có người trang bày tại đây rồi. that have the gift Đừng có chờ những người có ân tứ trị bệnh từ phe phái that nào God đến has đây. put a gift. Tại vì Chúa đã cho God put a để gift. địa phương đây đã có hai anh này, có cái ơn Chúa đã đặt trong hai anh này, có cái ơn To trị heal bệnh, people. chữa bệnh cho anh em, cầu nguyện chữa bệnh. So if you wait for somebody, Đừng có đợi cái ông nào all tới. you have to do is call my friends. Nếu có ai có nhu cầu cứ điện thoại gọi hai anh The này. faith, the love that they have for you. Tại vì Chúa đã đặt cái sự lòng tin tưởng, lòng tin với lại tình thương ở trong hai The anh này. confidence that you have in them, Anh em chỉ cần tin tưởng hai người này, God will heal you. Chúa sẽ chữa trị You don't anh em have to live qua hai người này. in pain. Không cần sống trong sự bệnh đau, You can be healed where you're at. có thể được chữa lành ngay giờ này. That's why God put pastors in a church. Đó là tại sao Chúa ban cho hội thánh có những người có ơn trang bày. The Bible says they're elders. Tại vì Kinh Thánh gọi những người này gọi là James says, call the elders of the trưởng church. lão, như là sách Gia Cơ nói vậy. Để They'll ai anoint you with oil. có bệnh xin trưởng lão họ thánh đến để họ có cái sức dầu mà cầu thay Not để only chữa the lành. anointing will be there, Cho nên cái sự sức dầu còn đấy, but they'll forgive you of your sins. không những được chữa lành còn được tha tội. That's why it's so important to know Cho nên là một chuyện quan trọng để biết điều what này God has placed. là Chúa đã đặt để ai ở đây, And they're held responsible for each one of you. tại vì Chúa đặt để những người căn bài như vậy trong dòng chúng ta là để có cái trách nhiệm đó để chăm lo cho mỗi người trong dòng chúng ta. It's hard to be a pastor. Bởi vì muốn làm một người căn bày không phải dễ đâu, So the burden cho nên cái gánh nặng is on them. họ đã chịu gánh vác. So from me to you, Cho nên anh em nhiều như vậy, you don't have to wait a year when I come back. không cần là đợi năm tới nữa tôi đến giúp anh em cầu nguyện nữa để được chữa lành nữa. The love that they have, Tại vì Chúa cho sẵn hai người này có tình yêu thương đầy đủ để cầu thay để anh em chữa bệnh ngay, được chữa lành ngay. that's what he said. Tại vì Chúa hứa như vậy rồi, That's what we believe. cho nên chúng ta tin như vậy đi. But I want to stop talking. Cho nên tôi muốn không nói nữa.
And I want Brother Alex to come mà xin Alex lên đây and just share a little bit what he has để ảnh chia sẻ thêm nữa so that you'll vài know lời cho anh em biết. that he loves God, Ảnh yêu Chúa, he loves Vietnam, ảnh cũng thương Việt Nam. or he wouldn't be here. Ông thôi, ông không có xuất hiện đây. Okay? Rồi, God bless you. We'll be praying for you Uh, in a while. lát cầu nguyện cho anh em. Bây giờ xin anh Enest lên. Thank you. Brother, in 1 John 4:10. No, don't read the scripture. Okay, have a seat or stand. Brother Montoya spoke about love, Anh ấy thì nói về tình yêu thương. and we know the Bible says that God is love. Vậy mình Amen. biết là trong Kinh Thánh nói là Chúa là tình yêu thương. Is that right? Yeah. God is love. Chúa là yêu thương. And he said that Và anh nói he had each and every one of you. Each and every one of you Chúa muốn was in mọi God's mind. người chúng ta đều là ở trong tư tưởng của Chúa. And that's the reason you're here right now. Đó là tại sao Chúa cho chúng ta xuất hiện ở đây. Amen. And I love this brother because he's going to have a hard time with me. You got about 10 minutes. 10 minutes I can go. Tôi cũng rất quan tâm. Tôi nói thì không có sửa, mà cái anh đi gì này cũng khổ. God, you did not love God first. Không phải mình You yêu did thương not Chúa love trước. God first. Mình không phải là thương Chúa trước, God loved you first. mà Chúa thương mình trước. Bible says in 1 John 4:10. Tại vì Chúa nói 17, về right around there. ở trong sách Giăng 1 nó vậy. Brother Montoya mentioned that my daddy got healed from cancer. Thì anh đi có nhắc là ông nội tôi vì bệnh ung thư. And because Nhờ anh Abraham cầu nguyện mà hết. of God's love, Tại vì Chúa thương. when I was 4 years old, Cho tôi có 4 tuổi Brother Branham came to thì Phoenix, Arizona, anh Abraham đến với cái tỉnh bàn tôi là con nào took my dad by the hand, thì took my dad by the hand and says, của ba tôi nói vậy.